Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tập trước, xe ngựa chở 3 người Tống Trường Kính gặp lại bạn cũ ở trên đường. Trần Bình An thì đối mặt với một nam tử xa lạ, đang hết sức cẩn thận thăm dò ý đồ xuất hiện của đối phương. Vậy thì ngay bây giờ, hãy cùng mình xem trong tập 29 này sẽ phát sinh những chuyện gì các bạn nhé. Hai chiếc xe ngựa vẫn chậm rãi tiến lên, ngay lúc tấm rèm ở trước cửa xe ngựa của Tống Trường Kính có một chút dao động đã để lộ ra một góc hình ảnh bên trong. Kèm với đó là mùi máu tanh như phạm nhân vượt ngục nhanh chóng thoát ra ngoài. Đúng lúc này, ánh mắt lão già mặt trắng đang ngồi đánh xe ở phía đối diện đột nhiên lóe lên, hai tay đang giữ chặt thanh kiếm giấu trong tay áo đã buông ra. Nam tử cao lớn đang cưỡi ngựa ở đằng trước cũng đã nắm chặt dây cương trong tay, có vẻ như chỉ trong chớp mắt sau đây, hai người này sẽ đồng thời đánh về phía xe ngựa đối diện. Nhưng mà từ trong khoang xe ngựa phía sau, bỗng có người lên tiếng, là giọng nói của một thiếu nữ vang lên, "Từ cung phụng." Vậy là sau đó, lão già đang ngồi đánh xe thu lại khí thế, con mắt dường như lại tiếp tục lim dim, chỉ có nam tử cao lớn đang cưỡi ngựa ở phía trước là hành động giống như một hộ vệ bình thường, chú ý và cẩn thận quan sát xe ngựa đối diện cùng hoàn cảnh xung quanh. Cuối cùng thì hai chiếc xe đi ngang qua nhau, không có bất cứ chuyện gì phát sinh. Qua một đoạn thời gian ngắn sau đó, người đánh xe của Tống Trường Kính vừa cười vừa nói, "Vương gia, ngài có thể thêm một bộ y phục khác để mặc được không? Một bộ này ngài cũng đã mặc được hơn chục năm rồi, ngài mặc thì không chán, nhưng huynh đệ chúng ta nhìn cũng đã phát chán rồi." Nghe vậy, Tống Trường Kính bình tĩnh đáp, "Khi nào đánh nát kinh đô đại tùy thì hẵng nói tiếp chuyện này." Còn phía xe ngựa kia đang đi đến Ly Châu Động Thiên, mà bây giờ phải gọi nơi này là Hoè Hoàng huyện mới đúng. Nó đã không còn là Tiểu Động Thiên nữa rồi, giờ nó là một phần lãnh thổ của Đại Ly. Nam tử cao lớn cưỡi ngựa phía trước chính là Vong Quốc tướng quân, kiêm đang cảnh binh gia tu sĩ. Hắn tên Vương Nghị Phủ, đã từng kịch chiến với Tống Trường Kính không dưới 3 lần. Lão già mặt trắng đang đánh xe ngựa là Đại Ly đệ nhất kiếm sư, hai tay áo dấu kiếm, lấy đầu người ngoài ngàn dặm dễ như uống trà, chính là Từ Hồn Nhiên, đệ tử đắc ý của hắn đã bỏ mạng dưới tay của Tống Trường Kính. Người trong xe chính là Đại Ly hoàng hậu, mẹ đẻ của Tống Tập Tân, người đời gọi nàng là Du hoàng hậu, bên cạnh là tỷ nữ thân tín của nàng, tên là Dương Hoa, người vừa lên tiếng gọi Từ cung phụng chính là người này. Du hoàng hậu vẫn luôn im lặng, lúc này mới lên tiếng, "Các ngươi nắm chắc rằng có thể chôn vùi Đại Ly võ đạo đệ nhất nhân của chúng ta ngay ngày hôm nay không?" Nam tử cao lớn làm như không nghe không thấy, vẫn tiếp tục tiến lên, còn lão già đánh xe trầm mặc một lúc, sau đó không trực tiếp trả lời câu hỏi mà lại đáp, "Vừa nãy chắc hẳn là Tống Trường Kính cố ý để lộ ra hoàn cảnh trong xe, có lẽ hắn đã phá cảnh, cũng có thể chưa, hoặc là chưa phá cảnh thì cũng đã tiến thêm một bước nhỏ rồi." Nghe xong câu nói này của lão già, khiến vị hoàng hậu kia không nhịn được mà có chút bực mình lạnh giọng quát, "Vậy hai người không nắm chắc thì còn định động thủ làm gì, ngại phiền phức không đủ nhiều đúng không?" Quãng đường tiếp theo không khí lại trở nên trầm mặc. Chẳng bao lâu, Tống Trường Kính đã an toàn về đến Đại Ly kinh đô, còn đám người của hoàng hậu cũng đã đặt chân đến Hoè Hoàng huyện. Cũng trong lúc này thì Thôi Đông Sơn, sau khi ổn định lại được tình trạng thương thế của bản thân, hắn sai người đưa đến đây một thiếu niên cao lớn, mày rậm mắt to, sáng vẻ đường đường cùng là 13 tuổi, nhưng ít nhất phải cao hơn Trần Bình An hơn một cái đầu. Người này tên gọi là Vu Lộc, thoạt nhìn có vẻ là người hiền lành chất phác, tạm thời thì Thôi Đông Sơn cho thiếu niên này làm việc như nô bộc trong Thôi phủ. Về phía Vu Lộc cũng rất vui vẻ nhận việc, hết sức thành thật và chăm chỉ. Không lâu sau, lại có người mang đến Thôi phủ một thiếu nữ, dáng người cũng là lướt giống như chị Khuê vậy, tiếc là nàng có khuôn mặt bình thường, da lại còn hơi đen, đã thấy làm việc lại còn hậu đậu, dọn dẹp thì làm vỡ hết cái này đến cái khác, ấy vậy mà nàng lại chẳng có vẻ gì giống như là biết lỗi vậy. Chắc hẳn Thôi Đông Sơn đang tiếp tục ủ mưu gì đó với nhóm người của Trần Bình An đây mà. Quả thật là kẻ tài cao thì gan cũng lớn, vừa liếm vết sẹo thì đã quên đau ngay rồi. Chuyển cảnh đến chỗ nhóm người Trần Bình An, sau khi cẩn thận dò hỏi A Lương xong thì để chắc chắn đáp án thì hắn còn bảo Chu Lộc dẫn Lý Bảo Bình đến nơi khác trước, còn hắn cùng với Chu Hà sẽ ở lại đây cùng A Lương, cả hai sẽ nghỉ ngơi một lúc rồi lên đường quay lại tiểu trấn để gặp thợ rèn Nguyệt Cung. A Lương biết rõ sự cẩn thận của Trần Bình An xuất phát từ đâu nên thoải mái cho hắn sắp xếp mọi chuyện, còn Bình thì tìm tư thế thoải mái dựa vào gốc cây uống rượu chờ đợi. Lắc lắc trong tay A Lương là một cái hồ lô rượu màu trắng bạc xinh đẹp. Vừa uống thì A Lương cũng thoải mái hỏi Chu Hà rằng, "Chẳng lẽ nhìn thấy đồ vật trong tay ta mà các ngươi còn không nhận ra nó là vật gì?" "À, không đúng, Ly Châu vừa mới rơi xuống đất, các ngươi coi như vừa tiếp xúc với thế giới bên ngoài, không biết thứ này cũng coi như là chuyện bình thường." Nhưng mà A Lương chờ mãi mà không thấy có ai trả lời hoặc hỏi hắn cái hồ lô trong tay hắn là vật gì, vậy là dùng khóe mắt để nhìn về hướng Trần Bình An thì thấy hai người đang nhìn chằm chằm lên phía trên đầu mình. A Lương vừa chuyển tầm mắt lên phía trên thì bị dọa cho giật cả mình. Hóa ra là ở cành cây bên trên chỗ hắn đang dựa chính là Nguyệt Cung đang đứng đó nhìn mình từ lúc nào. Hóa ra là vị thánh nhân này giữa lúc nói chuyện với Du hoàng hậu tại tiệm rèn thì đột nhiên cảm ứng được một đạo vận quen thuộc. Đạo vận này có khả năng rất cao, thuộc về tu sĩ của Phong Tuyết Miếu, chính là môn phái của Nguyệt Cung trước khi ông đến Ly Châu Động Thiên. Cho nên ông mới bỏ mặc Du hoàng hậu ở lại, bản thân thì xuất hiện ở chỗ A Lương ngay lập tức. Lúc này, Nguyệt Cung liền cất tiếng nói, "Người đến sớm hơn dự tính." A Lương liền trả lời, "Ngươi nói cái gì?" Nguyệt Cung không nói tiếp, ông cẩn thận quan sát A Lương rồi yêu cầu có thể uống rượu trong hồ lô được không. A Lương cũng sảng khoái mà nói, "Sao lại không được?"
Nói xong, liền ném hồ lô cho Nguyệt Cung. Sau đó, Nguyệt Cung khẽ lắc hồ lô rượu, bên trong dường như có ánh kiếm màu trắng đang linh hoạt bay lượn, bên ngoài hồ lô màu trắng bạc này hình như cũng lóe sáng trong chớp mắt. Ông ngửa đầu uống một hớp rượu, sau đó ném trả lại cho A Lương, cuối cùng để lại một câu nói không đầu không đuôi là: "Người quá khác lạ", rồi biến mất luôn. A Lương thì chỉ có thể lẩm bẩm một câu là: "Đồ dở hơi", rồi sau đó treo lại hồ lô rượu về bên hông. Còn Trần Bình An thì bây giờ mới có thể trút được gánh nặng. Lúc này, Chu Hà cũng đã đi gọi Chu Lộc và Lý Bảo Bình quay lại đây rồi, mọi việc cũng coi như đã an ổn, bọn họ có thể tiếp tục lên đường. Một lát sau, Chu Hà, Chu Lộc, Lý Bảo Bình cùng quay trở lại. Đi theo sau còn có thêm 2 người là Lý Hoè và Lâm Thủ Nhất. Vậy là một đoàn 7 người, 2 già 5 trẻ xuất phát. Mục tiêu còn cách xa hơn ngàn dặm, chính là Sơn Nhai Thư Viện ở Đại Tùy Kinh Đô. Đến đây cũng đã hết tập 29 Kiếm Like. Không biết là có những chuyện gì đang chờ sẵn nhóm người này ở phía trước. Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.